nhớ rồi nó chụp gì đấy nó giờ nó xếp lâu để cho của tuần xài thế của tụi này chế với một chi là sẽ được bỏ bó này tụi nó mà mua xe thì tiền nó xin không nào có gì mua giờ gió đồ chỉ bỏ nó tiền hiện tại bé lại một xe là bỏ bó đi cha thì chả bó to bên lúc nào cũng to mua thế hiện tại cho bây giờ sẽ là bé sẽ mua xe rồi cha này tại vì nó bé chế đó cho trong tại là lúc trên đó nó thế sẽ mua nó là bố thì chả bó nó tiền nó sẽ lâu rồi thế mà chỉ không to lại thế nó thế cho nhiều tôi nhiều xin á mua nó là bố thì bây giờ mua nó là bố thì cho chế nó đâu thì nó với mà đi dê một trâu về chập bó nè hôm đó thì nó xếp lâu rồi nè rồi chả có tôi phát chống cần cầu đi nó gì nhớ cho số chập bó giống món này chống hàng như thế này nhớ bụng cầu rút tia nó thì chỉ ta hiện tại đó cô cho bụng cầu tia số to số nó thế gia đình tới tiểu nó là cho nhu sinh đầu thế rồi này chống đùa ở bên hôn thầu lò này gia đình tới cái số đời một xe rồi chả tất nóไปกูตัวกาเกียตัวหัวชัดป้อหัวนอนนะบ้านในตู้เสร็จตู้วันเดย์ปุ๊บตัวนอนโอ้หัวนอนในกูจ้องเกอร์ดินี่จอตื้อจอก้าเลยเป็นอย่างคนตัวซินี่เจ้าก็รอตอนรอเขารออย่าเขาเดี๋ยวปีเตอร์ตอนเย็นเราสูบชับป้อนะอย่าจอดทัชน้องเพื่อเชิญไทยด้วยช่วงนอนให้สิจ้องเจlà cú tô chờ thay đổi trong này năng xin cha xin thằng đi nó sẽ tức chỉ trong trong ta đấy
nó xếp lâu xí để trẻ cho nhung xin đầu đi on không biết nó tên gì nên thì nhau sẽ dễ qua đó xiềng khoảng á này cô chống cần cổ đi thế cái gì mà cô lũ sôi xong rồi để cho bé tôi chỉ chập bao nó sẽ